Quốc lộ 1. Nắng tháng tư đổ xuống như lửa. Và giữa dòng xe cộ, bụi đường, tiếng còi inh ỏi, có một người đang đi. Chân trần. Không dép. Không túi. Không điện thoại. Chỉ một chiếc bình bát cũ và tấm y vá chằng chịt bằng những mảnh vải nhặt lại từ nhiều năm trên đường. Phía sau Ngài không phải 10 người, không phải 100, hàng nghìn người đang đi theo. Điện thoại giơ lên, mắt đỏ hoe. Nhiều người khóc mà không biết tại sao. Và Ngài cứ đi, không nhìn lại, không vẫy tay, không nói gì. Bạn nhìn cảnh đó lần đầu, bạn có thể nghĩ, người này là ai? Tại sao người ta đi theo đông như vậy? Ngài làm gì mà khiến cả một đất nước dừng lại nhìn? Nhưng đây là câu hỏi thật sự mình muốn bạn giữ trong đầu suốt video này. Có một lần, người ta hỏi Ngài 5 chữ. Ngài trả lời cũng 5 chữ. Và câu trả lời đó, ngắn đến mức bạn đọc xong trong 2 giây, lại là thứ khiến hàng triệu người phải ngồi lại, nhìn vào cuộc sống của mình và tự hỏi, mình đang sống, nhưng mình có đang thật sự sống không? Chúng ta sẽ đến đó. Tên khai sinh của Ngài là Lê Anh Tú. Sinh năm 1981 ở Hà Tĩnh. Ngài không xuất thân từ một gia đình tu hành, không được đào tạo ở ngôi chùa lớn nào, không có học vị, không có chức danh, không có đệ tử chính thức. Ngài chỉ bước ra đường và đi. Nhưng trước khi hiểu tại sao hành trình của Ngài lại chạm đến hàng triệu người, bạn cần biết Ngài đang thực hành điều gì. Trong Phật giáo Nguyên Thủy, Theravada, có một truyền thống gần như đã biến mất khỏi thế giới hiện đại. Người ta gọi là Pháp Đầu Đà. Tiếng Pali là Dhutanga. Đây là 13 giới hạnh khổ hạnh nghiêm ngặt nhất mà một tu sĩ có thể thực hành. Chỉ ăn một bữa mỗi ngày, chỉ nhận thức ăn từ bình bát, không ngủ trong nhà, không tích lũy tài sản, không nhận tiền. Không phải một ngày, không phải một tháng, năm này qua năm khác. Sư Minh Tuệ thực hành tất cả 13 giới hạnh đó, liên tục, không ngắt quãng, không ngoại lệ. Bạn thử nghĩ xem, Ngài không có nhà để về, không có tài khoản ngân hàng, không có người thân chờ ở cuối hành trình. Mỗi tối Ngài dừng lại bên đường, dưới gốc cây, mái hiên bỏ hoang, hoặc ngay trên nền đất trống. Nằm xuống, nhắm mắt, rồi sáng hôm sau lại đi tiếp. Không có bản đồ, không có đích đến cố định, chỉ có con đường phía trước. Nhưng đây là điều ít ai để ý. Ngài đã làm vậy trong nhiều năm trước khi bất kỳ ai biết đến tên Ngài. Không có camera, không có người theo dõi, chỉ có một người, một bình bát và hàng nghìn km đường trải dài. Nếu bạn đang tìm một kênh chia sẻ về những con người và câu chuyện như thế này, nhấn đăng ký để không bỏ lỡ video nào. Và mình có một câu hỏi nhỏ, bạn biết đến Sư Minh Tuệ lần đầu từ đâu? Từ mạng xã hội, từ người thân kể, hay tình cờ thấy hình ảnh Ngài trên đường? Để lại bên dưới, mình đọc hết. Rồi một ngày, không ai biết chính xác ngày nào, điện thoại của hàng triệu người Việt bắt đầu hiện lên hình ảnh đó. Một tu sĩ, chân trần, đi trên quốc lộ, không có đội ngũ truyền thông, không có người quản lý hình ảnh, không có chiến dịch PR. Video lan đi chỉ vì người này gửi cho người kia, rồi người kia gửi tiếp, bởi vì có gì đó trong hình ảnh đó không thể giải thích được bằng lời. Nhưng ai nhìn vào cũng cảm thấy. Và rồi điều chưa từng xảy ra trong lịch sử hiện đại Việt Nam đã xảy ra. Người ta bỏ xe máy ở lề đường, bỏ công việc một buổi, đi bộ theo Ngài, không phải vì ai rủ, không phải vì có tổ chức, chỉ vì họ muốn được đi gần Ngài một đoạn. Hàng trăm người, rồi hàng nghìn người, trải dài trên quốc lộ 1A như một dòng sông người di chuyển chậm trong nắng chiều. Bạn có nhận ra không, đây không phải buổi lễ tôn giáo. Không có ban tổ chức, không có micro, không có sân khấu. Chỉ có một người đang đi,
và hàng nghìn người đang đi theo vì họ cần nhìn thấy điều đó bằng mắt thật. Rồi có người thử dúi tiền vào tay Ngài. Ngài từ chối. Người đó đặt tiền xuống đất trước mặt Ngài, nghĩ rằng như vậy Ngài sẽ không thể từ chối. Ngài bước qua, không nhìn xuống, không dừng lại. Cảnh đó được quay lại và lan truyền rộng hơn cả những video trước. Không phải vì nó kỳ lạ, mà vì nó khiến người xem cảm thấy một thứ gì đó rất khó đặt tên. Có lẽ là xấu hổ, có lẽ là ngưỡng vọng, có lẽ là câu hỏi thầm lặng: mình có thể từ chối thứ đó không, dù chỉ một lần trong đời? Chú ý vào đây. Ngài không từ chối tiền vì Ngài khinh tiền. Ngài từ chối vì trong pháp đầu đà, nhận tiền nghĩa là tạo ra sự phụ thuộc, và sự phụ thuộc nghĩa là không tự do. Ngài không muốn nợ ai điều gì, không muốn hành trình của mình bị định hướng bởi bất kỳ thứ gì từ bên ngoài. Ngài muốn đi vì Ngài muốn đi. Vậy thôi. Và rồi có người hỏi Ngài câu hỏi mà cả đám đông đang nghĩ nhưng chưa ai dám hỏi thẳng: Thầy có hạnh phúc không? Đây là chỗ câu chuyện trở nên khác biệt. Ngài dừng lại, nhìn người hỏi, rồi nói chậm, bình thản, như thể đây là câu trả lời hiển nhiên nhất trên đời: Con đang hạnh phúc. 5 chữ. Không giải thích thêm, không dẫn dắt vào giáo lý, không kể về hành trình gian khổ để dẫn đến hạnh phúc đó. Chỉ con đang hạnh phúc. Và bạn biết điều gì xảy ra không? Người hỏi đã khóc. Không phải vì câu trả lời quá hay, mà vì họ nhận ra rằng lần cuối cùng họ nói câu đó, lời tôi đang hạnh phúc, là khi nào? Họ có thể nói câu đó không? Không phải tôi sẽ hạnh phúc khi, hay tôi hạnh phúc vì, mà chỉ đơn giản là tôi đang hạnh phúc ngay lúc này, với những gì đang có. Đây là điều Ngài dạy mà không một lần đứng trên bục giảng. Ngài không viết sách, không mở khóa học, không lập hội nhóm. Ngài chỉ sống, và cách Ngài sống đặt ra một câu hỏi lớn cho mỗi người nhìn vào: bạn đang chạy theo điều gì? Và khi bạn đến được đó rồi, bạn có chắc là bạn sẽ dừng lại không? Xã hội hiện đại dạy bạn rằng hạnh phúc là thứ bạn đạt được sau khi có đủ tiền, đủ địa vị, đủ sự công nhận từ người khác. Ngài sống như một câu trả lời ngược lại hoàn toàn: hạnh phúc không phải là đích đến. Hạnh phúc là cách bạn đi. Và bạn không cần bỏ hết tài sản để hiểu điều đó. Vậy từ hành trình của sư Minh Tuệ, bạn mang về được gì? Thứ nhất, hạnh phúc không chờ ở cuối đường. Ngài không nói gì con sẽ hạnh phúc khi đi xong hành trình này. Ngài nói con đang hạnh phúc giữa đường nhựa nóng, giữa nắng, giữa bụi. Hôm nay, bạn đang chờ điều gì để cho phép mình hạnh phúc? Thứ hai, sự tự do thật sự không đến từ việc có nhiều hơn. Ngài có ít hơn bất kỳ ai bạn biết, và Ngài là người duy nhất có thể nói việc con đang hạnh phúc mà không ai nghi ngờ. Bạn đang cầm thứ gì trong tay mà thật ra bạn không cần, và thứ đó đang cầm lại bạn. Thứ ba, bạn không cần phải làm điều gì vĩ đại để chạm đến người khác. Ngài không diễn thuyết, không kêu gọi. Ngài chỉ sống thật với những gì Ngài tin. Và điều đó, chỉ điều đó thôi, đã khiến hàng triệu người phải dừng lại và nhìn vào chính mình. Câu hỏi mình muốn để lại cho bạn hôm nay: nếu bạn gặp sư Minh Tuệ trên đường, bạn sẽ hỏi Ngài điều gì? Để lại bên dưới, mình đọc và trả lời từng bình luận. Có những câu chuyện không cần kết thúc hoành tráng. Còn bây giờ, cảm ơn bạn đã đi cùng mình đến cuối video này. Chỉ cần bạn bước ra khỏi đây và nhớ một điều: có một người đang đi chân trần trên đường nhựa nóng, và Ngài đang hạnh phúc. Bạn thì sao?